Hello, như thường lệ những các bạn đang lần đầu coi kênh của chị Nhi. Chào mừng em đến với Nhi Lê Team, Nhi Lê YouTube channel, Nhi Lê cộng đồng Nhi Lê. Tất cả những cái gì liên quan đến Nhi Lê. Chúng ta bắt đầu câu hỏi của ngày hôm nay. Câu đầu tiên, theo chị thì có nên lập gia đình hay không, nên có con hay không? Theo em nghĩ sinh là khổ, bệnh là khổ, chết là khổ, lo lắng than thở buồn rầu tuyệt vọng là khổ, không đạt gì mình ưa thích là khổ. Đúng rồi, em đồng ý với em, chị 100% đồng ý với em luôn. Để chị phân tích cho những bạn khác, nó không mọi người sẽ nói là ủa chị trả lời đơn giản vậy thôi đó hả? Có nên lập gia đình hay không? Câu trả lời của chị là không. Tại vì nếu em thật sự yêu một người, ví dụ như em yêu con, em yêu chồng, em yêu vợ, em yêu ba má em có cần cái giấy khai sinh để công nhận ba má em là ba má em không? Không, em vẫn chăm sóc ba má em tại vì em biết họ đẻ ra em, đúng không? Giờ cái tờ giấy khai sinh nó có xóa đi, có bị đốt nhà, có bị biến mất đi, nó có thay đổi được cái chuyện là huyết thống bên trong người em là cùng với lại ba má em hay không? Chính xác, đúng không? Thì tương tự như vậy, kết hôn nó cũng là như vậy. Kết hôn nó là một cái hình thức trên pháp luật, là mình cần cái điều đó để mà mình mua nhà chung nè, mình vay tiền chung nè, mình cho con đi học được chính phủ trợ giúp lại một xíu tiền nè, rồi mình đi du lịch nước ngoài thì cũng chứng thực là mình có gia đình ở Việt Nam, mình đi về lại chứ mình không có đi trốn lậu chẳng hạn như vậy. Rồi có một cái tờ giấy để khoe với mọi người là tao không có ở giá nữa, vậy thôi, chứ còn nó không có một cái nghĩa địa nghĩa lý gì hết. Tại sao chị nói như vậy? Bởi vì khi bên trong tâm hồn của mình nó không còn yêu một con người nữa, cái tờ giấy đó nó vô giá trị. Em không thể nhốt một người không còn yêu thương em trong nhà nữa, dù người ta có là chồng là vợ. Đó là lý do tại sao những người mà kết hôn với nhau, người ta cứ nói là tôi có không bao giờ bỏ anh, tôi có làm ma, tôi có ở giá, tôi có ở như vậy nhưng mà tôi sẽ cho anh khổ luôn. Đó là những cái suy nghĩ của những con người tầm thường và yếu đuối và yếu ớt và gọi kém cỏi, phải dùng những cái chiêu hạ đẳng hạ thủ như vậy để mà tra tấn lại cái người bạn đời của mình, hoặc là làm cái điều đó cho bản thân mình. Nhưng mà thực ra sống như vậy nó rất là nhục. Thì nếu như em hỏi chị có nên lập gia đình hay không, thì câu trả lời của chị là không. Hãy để cho những người chân thành thực sự yêu thương nhau và đến với nhau. Tình yêu nó phải là cái sự tự do, tình yêu nó phải là cái sự tôn trọng. Và khi em yêu một ai đó, em phải sẵn sàng để cho họ ra, không phải là cao thượng, nhưng đó chính là tình yêu chân chính. Nếu như chị thương con chị ngày mai nó bỏ nhà đi, chị phải cho nó đi chứ. Tại vì chị ngày xưa chị cũng bỏ nhà đi mà, chị có quyền gì chị nói với nó là con bỏ nhà đi là con hư đó? Không có. Chồng chị bỏ nhà đi với gái chị cho nó đi mà. Tại vì đối với chị nói là đó là sự chọn lựa của anh có chân có cẳng, anh người lớn rồi chứ đâu phải anh con nít đâu mà em nhốt anh ở nhà, đâu phải má anh đâu, đúng không? Thì cũng tương tự như vậy. Có nên có con hay không? Câu trả lời của chị là không, mặc dù chị có con. Tại vì thế giới này nó đã quá đủ con người rồi, và thế giới này nó đã có quá nhiều những cái con người không tốt để mà hủy hoại cái môi trường, hủy hoại động vật, hủy hoại thiên nhiên, hủy hoại cây cối, hủy hoại những cái thứ khác trên thế gian này. Sau khi chị tỉnh thức xong thì chị mới nhận ra được là, và lúc đó chị tỉnh thức chị đã có con rồi. Cho nên chị nói thiệt, nếu mà chị tỉnh thức trước khi chị có con, chị nghĩ chị sẽ không có con đâu. Khi chị tỉnh thức ra và chị có con thì chị mới cảm thấy đau lòng, bởi vì cái lúc mình u mê, cái lúc mình chưa tỉnh thức, mình không hiểu được là đem trẻ con đến thế giới này là một cái sự suffering cho tụi nó, một cái sự tra tấn khác cho tụi nó, một cái sự đau khổ cho tụi nó. Tại vì em khổ như thế nào, con em nó cũng phải trải qua y xì như vậy. Nó cũng phải trải qua kỳ thị của bạn bè, rồi kỳ thị xã hội, rồi nó cũng phải đấu tranh với bản thân nó để nó chứng minh với mọi người là em có đẹp không, em có giỏi không, em có tốt không. Con em nó cũng phải trải qua y xì như vậy. Ok, rồi xong rồi hơn thua với nhau, đầm váy áo quần tóc tai hình tượng, rồi có kiếm nhiều tiền không, rồi có cưới được người này người kia không. Chỉ có những người cha người mẹ mà có được cái tư duy như chị thì quả may ra con cái nó bớt khổ được một xíu, nhưng mà nó sẽ vẫn khổ, nó sẽ không trốn được những cái khổ. Tại vì nó sống với em một phần nhưng nó sống với xã hội nhiều, và nếu như ngày mai em chết đi, ai sẽ là người bảo bọc và dạy cho nó điều đó? Cho nên nếu câu trả lời của chị là không. Ok, cái gì nó cũng khổ hết, tất cả mọi thứ nó đều khổ hết. Và tất nhiên con người sinh ra, và khi mình hiểu được khổ nó là cái điều bình thường, thì bây giờ mình sốngในcái cuộc đời này làm sao để mình biến cái điều mà mình thấy nó bình thường đó nó thành cái dũng khí. Đó là lý do tại sao mỗi ngày chị biết được là chị giải quyết rất là nhiều những cái vấn đề lớn. Những cái người đến với chị, thậm chí hôm nay chị nói với lại team của chị, là nhóm của chị, là thứ tư sinh nhật của tao, tụi mày làm ơn đừng có nhắn bất cứ một cái tin nào mà bắt tao phải quyết định hết. Tại vì tao chỉ muốn để một ngày đó cái đầu tao được rảnh. Tại vì tiếng Anh là you and me, cho nên chị dịch là tao với mày với mọi người. Thì mọi người cười quá trời luôn. Xong chị nói cười cái gì, đúng thôi chứ, ngày nào chị cũng phải là người đưa ra cái quyết định giúp cho tất cả mọi người.
tại vì ai cũng có vấn đề cũng đến. Nhi ơi cái này giải quyết sao, Nhi ơi cái này rồi sao, Nhi ơi cái này giải quyết sao, Nhi ơi cái nhà này bị vậy nè, Nhi ơi cái thằng chủ nhà này vậy, Nhi ơi, ai là người giải quyết? Chị là người giải quyết, đúng không? Con mình như vậy, bạn mình như vậy, thế giới nó vậy. Con người sinh ra là đưa ra một đống vấn đề để một ai đó giải quyết, thì con người nên bớt lại trên thế giới này, nói thiệt, bớt con người có khi thế giới nó bình yên hơn. Thì như Nhi nói á, cái mà Nhi đối diện với điều đó là cái gì? Nhi chấp nhận thôi. Khi mà thầy Nhi nói, Nhi khóc rất là nhiều. Nhi nói ủa, có con phải là điều tốt chứ thầy, tại sao thầy nói với con có con là điều ích kỷ? Thì khi mà thầy như giải thích thì Nhi mới hiểu được là thầy nói đúng mà. Tại vì con nó đâu có đòi đến cuộc đời này đâu, mình muốn có con mà, rồi xong mình có con rồi mình lại dạy nó, mình uốn nắn nó, thì nhiều hồi mình cũng phải nói chuyện với nó theo kiểu thế này thế kia. Thì thật ra là mình đem nó đến cuộc đời này, đúng là mình chịu trách nhiệm, mình là một người mẹ tốt đó, nhưng mà sâu thẳm bên trong cái linh hồn của mình, cái bóng tối đó, đó là mình là một cái sự tham vọng và một cái sự ích kỷ, là mình muốn thay đổi thế giới bằng cách tạo ra những cái đứa trẻ tốt hơn. Có thể nó xuất phát từ cái tâm tốt, tư duy tốt, nhưng nó vẫn xuất phát từ một cái con người tầm thường muốn thay đổi thế giới. Tại vì Nhi là một con người tầm thường thay đổi thế giới. Nếu mọi người nhân cái phần trăm mà bạn có thể tạo ra được một đứa trẻ tốt trên thế giới, mà không phải không mười mấy, thầy Nhi đưa con số cho Nhi coi, thì đó là cái mà để bạn phân biệt được cái phép tính cộng trừ nhân chia, để mà mình chia ra cái con số chính xác được là bao nhiêu đứa trẻ là thiên tài rồi sống tốt trên xã hội, thì nó rất là nhỏ. Thì Nhi đang làm một cái việc nó giống như đem muối bỏ biển vậy, mọi người hiểu không? Thì đó chính là cái mảng tối của mỗi con người mà Nhi nhận diện được, và đó là cách Nhi chấp nhận. Nhi chấp nhận với nó, Nhi chấp nhận và Nhi sống với nó, và Nhi nói ok, đó là mình lúc mà mình chưa tỉnh thức, cho nên giờ mình chịu trách nhiệm về cái điều đó thôi, và mình phải sống với nó, và mình phải làm sao cho nó không thể là tốt nhất được, nhưng mà chí ít là nó không hại người khác thôi. Nhi kể cho mọi người nghe, thì hôm nay bé học ở nhà cái video, gọi video Zoom vậy đó, Zoom call vậy đó, thì bé đang học tiếng Hoa, nhưng mà tại vì con của Nhi không phải là người sinh gốc Hoa, cho nên bé hơi bị chậm so với các bạn. Tại vì sao? Tại vì hàng ngày ba mẹ đâu có nói tiếng Hoa với con đâu, mẹ thì nói tiếng Việt Nam, tiếng được tiếng mất với con ngày nào cũng nói tiếng Anh hết. Thì những cái bạn khác hầu như ba mẹ đều là người Hoa, người sinh gốc Hoa, thì bé mới nói là mẹ ơi con không có thông minh. Thì lúc đó Nhi là một người mẹ thì Nhi cảm thấy, nếu như làm Nhi của ngày xưa thì Nhi sẽ rất là tiêu cực. Nhi sẽ cảm thấy là trời, tại sao mình lại ép con mình học tiếng Hoa, đáng lẽ mình nên cho nó học tiếng Anh thôi, hoặc là cho nó học cái tiếng Ấn của ba nó thì dễ hơn. Tại vì chí ít được nó có ông bà nội nó nói tiếng Ấn, rồi ba nó nói tiếng Ấn nữa, thì nó đỡ phải stress. Tại vì mọi người phải hiểu, bên sinh nó có cái giáo dục bắt buộc, đó là con của bạn phải học cái tiếng mẹ đẻ. Đó là lý do tại sao sinh cái văn hóa của nó mạnh như vậy, tức là nó bắt mỗi cái gia đình phải giữ cái tiếng mẹ đẻ cho con. Thì con của Nhi chọn tiếng mẹ đẻ là tiếng Hoa, một phần là Nhi muốn con Nhi sau này nó dễ kiếm việc được nữa. Tại vì các bạn nghĩ đi, tiếng Anh với tiếng Hoa là hai cái tiếng mạnh nhất thế giới rồi, biết hai thứ tiếng đó thì kiếm việc gì chẳng được, đúng không? Thì mình nghĩ cho tương lai của con mình, nhưng mà cái hệ lụy của nó đó là hơi bị căng, đó là trong nhà mà không có ai có nói tiếng Hoa được hết thì con mình nó sẽ khổ. Thì Nhi mới nói với bé là mẹ cũng không biết tiếng Hoa, vậy mẹ có dốt không? Cái con Nhi nó nhìn Nhi, nó mới nói là không, mẹ rất là thông minh, con thấy mẹ đâu có dốt đâu. Kêu vậy con cũng không biết tiếng Hoa, vậy tại sao con nói con dốt, mẹ cũng không biết tiếng Hoa mà. Cái xong bé bắt đầu bé chùi nước mắt đi, nó nói hình như mẹ nói đúng á. Bởi vậy tất cả chúng ta đều phải học, đúng không con? Thì con không biết tiếng Hoa nên con phải học, các bạn không biết tiếng Hoa nên các bạn phải học. Tất cả mọi người trên Zoom call bây giờ là đang học tiếng Hoa. Tại vì sao? Tại vì họ không biết tiếng Hoa, đúng không? Cái mới chùi nước mắt, cái bắt đầu ngồi tập viết, xong bắt đầu mới nói cảm ơn mẹ, mẹ thông minh lắm, và con là con gái của mẹ nên con cũng thông minh. Có nghĩa là mình làm mẹ, mình phải truyền cho con mình cái tự tin, nhưng cái tự tin đó nó không tự nhiên đến được mọi người. Nếu như Nhi là một người mẹ tiêu cực thì Nhi ngay lập tức Nhi cảm thấy mẹ xin lỗi con, đáng lẽ mẹ không có nên ép con học. Nhi không, Nhi sẽ quay nó qua một cái kiểu khác. Cho nên là có những cái mình học từ thầy của mình, xong rồi mình dùng cái đó để mình dạy lại cho con. Một phần Nhi muốn các bạn coi cái kênh của Nhi, và đặc biệt là những các bạn có con á, các bạn cũng có thể học cái cách như giao tiếp với con, nói chuyện với con, cái cách như người nước ngoài người ta giáo dục con cái. Một phần các bạn cũng nên học để làm gì, để cho đứa trẻ nó tự tin lên. Tại vì con mình nó sẽ yếu đuối con mình nó sẽ có những cái lúc nó buồn, nó chán, nó nản, mà nó tâm sự với mình, nó khóc lóc, và bậc làm cha làm mẹ mình không có được quát tháo nó theo cái kiểu là khóc lóc cái gì hồi xưa tao khổ hơn mày thế này thế nọ. Nhi cũng có thể nói vậy, nhưng mà Nhi không chọn cách đó. Nhi chọn cái cách là cho con nó encourage, có nghĩa là thúc đẩy nó, để cho nó thấy được là mẹ cũng không có biết tiếng Hoa thì mẹ cũng có phải là mẹ dốt không, để cho nó tự suy nghĩ. Cho nên là Nhi hay nói mọi người đặt câu hỏi, để khi bạn đặt câu hỏi á, cái đầu của các bạn sẽ suy nghĩ nhiều lắm.
Đừng có quên nhấn like, share và subscribe nghe. Mê thì đừng có quên là nhấn dưới cái khung mô tả này nè. Tham gia Nhi Lê Foundation nè, tham gia Nhi Lê Team nè. Ai mà muốn học cá nhân với Nhi, đường link cũng ở dưới luôn. Rồi, cái thôi. Bye mọi người, gặp lại mọi người trong những cái live kế